dựng dậy. 5 cái ngu thường gặp trên đời, ai tránh được, đời sẽ phúc hậu. Trong dòng chảy cuồn cuộn của nhân sinh, mỗi con người tựa như một chiếc thuyền nhỏ bồng bềnh giữa đại dương mênh mông. Có người thuận buồm xuôi gió, đi tới những bến bờ an vui, nhưng cũng không ít người mắc cạn giữa sóng ngầm cuộc đời vì những sai lầm không đáng có. Từ ngàn xưa, cổ nhân đã đúc kết ra những bài học sâu sắc về trí tuệ sống, về cách làm người sao cho thuận lòng trời đất, thuận lòng người. Trong muôn vàn điều dạy, có những lời cảnh tỉnh nhẹ tựa gió thoảng, nhưng thấm sâu như mưa dầm, rằng đời người thường gặp 5 cái ngu lớn. Ai tỉnh ra sớm, ai tránh được, người ấy sẽ có một đời phúc hậu, tâm an, vận thịnh. 5 cái ngu ấy không phải là những lỗi lầm lớn lao mà ai cũng dễ nhận ra. Trái lại, nó ẩn mình trong những thói quen nhỏ nhặt, trong những suy nghĩ thường ngày, len lỏi trong cách chúng ta đối nhân xử thế. Vì quá quen, quá tự nhiên, nên nhiều người cứ thế mà mắc, tự chuốc khổ vào thân, tự làm lụng bại cả phúc phần mà không hề hay biết. Chúng ta vẫn thường cho rằng đời người hơn thua ở tài năng, ở trí tuệ, ở may mắn. Nhưng kỳ thực, đôi khi chỉ một chữ ngu không tự biết, không tự sửa cũng đủ khiến một người vốn có cơ duyên thành đạt rơi vào hố sâu thất bại. Chỉ một chút mê muội, chỉ một lần không chịu tỉnh thức cũng đủ đánh mất những gì quý giá nhất: lòng người, niềm tin, tình yêu thương và cả vận mệnh. Cho nên, cổ nhân mới tha thiết nhắc nhở, không phải để phê phán, không phải để dọa dẫm, mà là để chỉ ra một con đường sáng, rằng tránh được 5 cái ngu này chẳng cần làm gì phi thường, đời người tự nhiên sẽ chuyển hóa thành tốt đẹp, như nước ngọt thấm vào lòng đất khô cằn, như ánh nắng ấm áp thắp lên mùa xuân mới. Vậy 5 cái ngu mà cổ nhân nhắc đến là gì? Vì sao những điều tưởng chừng giản đơn ấy lại có sức ảnh hưởng sâu xa đến cuộc đời mỗi chúng ta? Và làm thế nào để nhận ra, sửa mình, để từ đó mở ra một hành trình sống phúc hậu hơn, an lạc hơn? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi qua từng bài học một, không phải để chỉ trích ai, không phải để than thở, mà là để soi sáng chính mình. Bởi hiểu được, tự nhiên sẽ buông bỏ; biết sai, tự nhiên sẽ sửa; ngộ ra, tự nhiên sẽ đổi vận. Xin mời bạn cùng bước vào hành trình tỉnh thức này. Cái ngu bỏ mặc sức khỏe để chạy theo phù hoa. Trong số những cái ngu thường gặp trên đời, có một cái ngu âm thầm nhất, phổ biến nhất và cũng đau đớn nhất. Đó là đánh đổi sức khỏe của mình để lấy tiền bạc, danh vọng, hào quang giả tạo, chỉ để rồi một ngày nhận ra tất cả đều vô nghĩa, khi cơ thể đã rệu rã, tâm hồn đã héo úa và thời gian chẳng còn đủ để quay đầu. Con người ta thường ngộ nhận rằng mình còn nhiều thời gian, còn trẻ mà, còn khỏe mà, việc gì phải lo lắng, cứ làm việc thâu đêm, suốt sáng, cứ ăn uống bừa bãi, cứ thức khuya, căng thẳng, tức giận, chạy theo những mục tiêu, không bao giờ thấy đủ. Cứ nghĩ rằng sức khỏe là thứ bền vững, rằng hôm nay không sao thì ngày mai cũng chẳng sao. Nhưng họ quên mất rằng cơ thể con người là một cỗ máy mỏng manh. Nó không báo động ngay lập tức, nhưng mỗi hành vi thờ ơ của bạn đều để lại dấu vết. Và một ngày kia, khi căn bệnh xuất hiện, khi cơn đau tràn đến, mới bàng hoàng nhận ra đã quá muộn. Người ta bỏ quên sức khỏe vì mê tiền. Họ cày ngày cày đêm, mãi miết kiếm tiền, quên ăn, quên ngủ, quên cả chăm sóc bản thân. Họ nghĩ rằng có tiền thì sẽ có tất cả, nhưng họ quên rằng tiền có thể mua thuốc nhưng không mua được sức khỏe. Tiền có thể mua giường bệnh nhưng không mua được giấc ngủ yên. Tiền có thể thuê bác sĩ giỏi nhưng không thể chữa lành trái tim đã cạn kiệt sức sống. Người ta bỏ quên sức khỏe vì mê danh. Họ lao vào các cuộc đua tranh, giành giật vị trí, tìm kiếm sự công nhận, một chút thành tựu, một cái danh hảo, một tràng pháo tay từ thiên hạ. Đối với họ quý giá hơn những bữa ăn đàng hoàng, giấc ngủ đủ đầy hay những giờ phút an yên bên gia đình. Họ dốc cạn sức lực để trèo lên cao, mà quên mất rằng càng lên cao, gió càng lớn, và khi sức cùng lực kiệt, chính họ là người ngã đau nhất. Người ta bỏ quên sức khỏe vì mê hưởng thụ, ăn uống thả ga, nhậu nhẹt thâu đêm, tiêu thụ đủ thứ độc tố vào cơ thể.
nghĩ rằng cuộc đời là để tận hưởng. Họ không biết rằng mỗi bữa tiệc linh đình hôm nay là một mầm bệnh âm thầm nảy nở cho ngày mai. Cái giá của những cuộc vui không giới hạn chính là những tháng ngày dài đau đớn và hối hận không kịp. Trong kinh Phật có dạy, có sức khỏe là có tất cả, không có sức khỏe thì không còn gì. Một thân thể khỏe mạnh là nền tảng cho mọi sự an vui. Có sức khỏe, bạn có thể học Phật, tu hành, làm việc thiện, phụng dưỡng cha mẹ, chăm sóc gia đình, tận hưởng trọn vẹn từng khoảnh khắc cuộc sống. Không có sức khỏe, ngay cả thở cũng trở thành gánh nặng, nói gì đến ước mơ, hoài bão hay phụng sự nhân sinh. Sức khỏe không phải là thứ bẩm sinh mà bền vững. Nó cần được chăm sóc, gìn giữ từng ngày. Một chế độ ăn uống lành mạnh, một lịch sinh hoạt điều độ, một tâm hồn biết buông bỏ sân si, ghen ghét. Đó là những hành động nhỏ nhưng tích lũy thành lớn. Không ai có thể chăm sóc bạn tốt hơn chính bạn. Đừng giao sức khỏe mình cho bệnh viện, cho bác sĩ, cho thuốc thang. Hãy giữ gìn nó từ hôm nay, bằng ý thức, bằng lòng yêu thương bản thân thật sự. Đừng chờ đến khi thân thể rệu rã mới đi tìm sự cân bằng. Đừng đợi đến lúc ngồi trong bệnh viện mới biết trân quý một ngày bình thường. Đừng để phù hoa ngoài đời trở thành cái giá quá đắt, phải trả bằng sinh mệnh của chính mình. Hạnh phúc không phải là có nhiều tiền nhất, nổi tiếng nhất, được ngưỡng mộ nhất. Hạnh phúc đôi khi chỉ đơn giản là sáng thức dậy, thấy cơ thể khỏe mạnh, bước chân ra đường mà lòng nhẹ nhàng, an yên. Đừng ngu dại nữa. Đừng đánh đổi sinh mạng quý giá này để chạy theo những thứ phù phiếm. Giữ thân khỏe, giữ tâm an, ấy mới là con đường trí tuệ nhất mà một người có thể chọn cho mình trong cuộc đời này. Cái ngu tiếp theo, ham dạy người khi chính mình chưa thấu. Trong số những cái ngu thường gặp ở đời, có một cái rất tinh vi mà phần lớn chúng ta từng ít nhiều mắc phải. Đó là ham dạy người khác khi bản thân mình còn chưa hiểu trọn đạo lý, chưa thực sự sống được với những điều mình nói ra. Thấy ai làm sai, liền buông lời phán xét. Thấy ai vấp ngã, liền vội vã khuyên răn. Nhưng thực ra, chính ta còn chưa đủ kinh nghiệm, chưa đủ chiều sâu, chưa đủ từ bi để lời nói của mình có giá trị chữa lành, thay vì trở thành con dao vô hình làm tổn thương người khác. Đời người không ai là hoàn hảo, ai cũng đang trên con đường học hỏi, trưởng thành. Nhưng có người vừa mới biết được đôi ba điều liền nghĩ mình thông tuệ hơn thiên hạ. Có người đọc vài cuốn sách, nghe dăm ba bài giảng đã tự phong mình làm thầy thiên hạ. Đó không phải là trí tuệ mà là ngã mạn trá hình, một loại ngu si được che đậy bằng vẻ ngoài đạo mạo. Có người chưa từng thực sự bước qua nỗi đau nhưng lại đi dạy người khác cách buông bỏ. Có người chưa từng thực sự biết yêu thương bản thân nhưng lại dạy người khác phải tự trọng. Có người chính mình còn loay hoay trong sân hận, ghen ghét nhưng lại giảng giải về từ bi và tha thứ. Những lời nói như thế nghe có vẻ hay nhưng rỗng. Người nghe thì cảm thấy giả tạo, người nói thì tự trói mình trong ảo tưởng về sự hiểu biết. Đó là cái ngu mà bản thân ta chẳng hay biết, cứ tưởng mình đang làm việc tốt, đang cứu giúp người khác, nhưng kỳ thực là đang gieo thêm nghiệp chướng vì sự ngạo mạn vô hình. Phật dạy rằng nếu tự mình chưa điều phục được mình, làm sao điều phục được người khác? Sự chuyển hóa chân thật không đến từ việc nói hay, khuyên giỏi. Nó đến từ sự sống thật. Bạn không cần phải giảng dạy quá nhiều, chỉ cần chính bạn sống được đời sống mà người khác mong muốn có, thì tự nhiên sự hiện diện của bạn đã là bài học lớn nhất cho họ. Một người thực sự từng bước qua khổ đau sẽ không vội vàng khuyên người khác đừng buồn, đừng khóc. Họ hiểu rằng nỗi đau cần được lắng nghe, cần thời gian để chữa lành, chứ không phải bị phủ nhận bằng những lời sáo rỗng. Một người thực sự hiểu nhân quả sẽ không vội vàng chỉ trích người khác khi họ vấp ngã. Họ biết rằng mỗi người đang trả nghiệp của chính mình, mỗi người có một tiến trình riêng. Sự bao dung lớn nhất là kiên nhẫn chờ đợi và đồng hành, chứ không phải đứng trên cao mà phán xét. Một người thực sự thấu suốt lẽ vô thường sẽ không dính mắc vào việc hơn thua, tranh cãi đúng sai. Họ biết rằng tất cả đều như giấc mộng, chỉ cần giữ lòng mình thanh thản, yên ổn đi qua. Đừng ham dạy người nếu mình chưa thật sự vững vàng. Đừng vội vàng đưa ra lời khuyên,
Nếu trái tim mình chưa đủ rộng lớn để lắng nghe, đừng nghĩ rằng cứu giúp người khác là trách nhiệm của mình khi chính mình còn chưa tự cứu nổi bản thân khỏi những cơn sân hận, tham lam, si mê. Muốn giúp đời, trước tiên phải tự tu đời mình. Muốn thức tỉnh người khác, trước tiên phải tự mình thức tỉnh. Muốn dẫn đường, trước tiên phải biết cúi đầu học hỏi. Khi bạn thực sự sống tử tế, thấu hiểu, từ bi, thì ngay cả khi bạn không nói một lời nào, sự hiện diện của bạn cũng là ánh sáng. Ngược lại, nếu trong tâm bạn còn đầy phán xét, cao ngạo, ích kỷ, thì dù bạn có nói ra bao nhiêu lời hoa mỹ cũng chỉ khiến người nghe cảm thấy nặng nề, xa cách. Trí tuệ lớn nhất không phải là dạy người, mà là tự dạy mình. Đức hạnh lớn nhất không phải là làm thầy thiên hạ, mà là làm học trò khiêm hạ suốt đời. Vậy nên, đừng ngu dại mà chạy đi dạy người khi lòng mình còn chưa vững. Đừng vội vàng bày tỏ sự hiểu biết khi chính mình còn chưa sống sâu sắc với những điều mình nói. Hãy cúi đầu tu học, hãy lặng lẽ rèn luyện, hãy để thời gian và sự chân thành chứng minh tất cả. Vì trên hành trình đi qua vô lượng đời này, người thực sự trí tuệ luôn là người biết rằng mình mãi mãi chỉ là người học trò nhỏ bé trước vũ trụ bao la. Cái ngu tiếp theo, bận tâm quá nhiều đến việc người khác nghĩ gì về mình. Trong đời, có một cái ngu âm thầm mà hầu như ai cũng mắc phải ít nhất một lần. Đó là bận lòng quá mức về cách người khác nhìn nhận, đánh giá, bàn tán về mình. Có người cả đời không dám sống đúng với lòng mình chỉ vì sợ ánh mắt của thiên hạ. Có người mỏi mòn, dằn vặt, buồn đau, tự ti, tự hành hạ bản thân chỉ vì một lời phê bình, một cái nhìn lạnh lùng hay một lời đồn vô căn cứ từ người khác. Con người ta sinh ra vốn mong muốn được yêu thương, được công nhận, được tôn trọng. Đó là bản năng rất tự nhiên. Nhưng khi nhu cầu ấy biến thành nỗi ám ảnh, biến thành sự lệ thuộc vào cái nhìn, cái miệng của thiên hạ, thì ta đã tự nguyện trói buộc mình trong một nhà tù vô hình, tự xây lấy bức tường ngăn cách giữa bản thân và hạnh phúc đích thực. Chúng ta quên mất rằng miệng thiên hạ là thứ muôn đời không thể kiểm soát. Dù bạn có cố gắng hoàn hảo đến đâu, cũng sẽ luôn có người chê bai, gièm pha, đố kỵ. Dù bạn có sống tử tế thế nào, cũng sẽ có người xuyên tạc, bóp méo ý tốt của bạn. Dù bạn nỗ lực bao nhiêu, cũng sẽ có người nhìn bạn bằng ánh mắt nghi ngờ, khinh miệt. Nếu cuộc đời này mà phải sống theo tiêu chuẩn của từng người ngoài kia, thì bạn mãi mãi chẳng thể nào có một ngày bình yên. Có người vì sợ người khác nói mình thất bại mà không dám thử thách. Có người vì sợ thiên hạ chê cười mà không dám theo đuổi ước mơ. Có người vì sợ bị phán xét mà cả đời sống gượng ép, mang mặt nạ, đánh mất chính mình. Đau đớn thay, khi ta dành quá nhiều thời gian để diễn, để vừa lòng thiên hạ, để gồng mình trong những chuẩn mực người khác đặt ra, thì cuối cùng chính ta mới là người gục ngã trong cô đơn, mệt mỏi. Phật dạy, người trí không bị dao động bởi lời khen, không buồn rầu bởi lời chê. Bởi lẽ lời khen chê của thế gian cũng chỉ là gió thoảng mây bay, chẳng phải là chân lý. Hôm nay họ khen, mai họ chê. Hôm nay họ tung hô, mai họ quay lưng. Nếu bạn lấy lời khen chê đó làm thước đo giá trị bản thân, thì bạn mãi mãi là kẻ thất bại, vì bạn đã trao chìa khóa hạnh phúc của mình vào tay người khác. Con người ta chỉ thực sự tự do khi thôi còn bận tâm đến việc người khác nghĩ gì về mình. Không phải là trở nên vô cảm, mà là đủ hiểu rằng mình sống cuộc đời của mình, còn thiên hạ có quyền sống cuộc đời của họ, nghĩ suy của họ. Điều ta cần làm là sống sao cho lương tâm không hổ thẹn. Điều ta cần giữ là một trái tim ngay thẳng, một tâm hồn tử tế. Còn việc thiên hạ yêu hay ghét, khen hay chê, đó là chuyện của họ, không phải chuyện của mình. Có một sự giải thoát vô cùng lớn lao khi bạn biết dừng lại, hít một hơi thở sâu, buông bỏ nhu cầu làm hài lòng tất cả và sống thật với chính mình. Khi bạn không còn nô lệ cho ánh mắt người đời, bạn sẽ tự nhiên mà nhẹ nhàng hơn, tự tin hơn, hạnh phúc hơn. Bạn sẽ dám làm điều mình tin là đúng, dám đi con đường mình chọn, dám sống một cuộc đời rực rỡ, đầy ý nghĩa, dù cho ai đó ngoài kia có đang chỉ trỏ, bàn tán. Cuộc đời quá ngắn
để sống cho vừa lòng thiên hạ. Cuộc đời chỉ thật sự có ý nghĩa khi bạn dám sống là chính bạn, dám yêu thương chính mình, dám đi theo tiếng gọi sâu thẳm nhất trong tâm hồn mình. Đừng ngu dại mà đánh đổi tự do, đánh đổi sự an lạc nội tâm để mua lấy những ánh mắt tán thưởng giả tạo ngoài kia. Đừng phí hoài cuộc đời quý giá này để chạy theo từng lời khen, từng cái nhìn đồng tình của thiên hạ. Bạn sinh ra không phải để được tất cả yêu thích, bạn sinh ra để sống trọn vẹn là chính mình. Hãy nhớ, mặt trời vẫn tỏa sáng dù có người không thích ánh sáng của nó. Biển cả vẫn cuộn sóng dù có người chê bai tiếng ồn của nó. Và bạn cũng hãy sống cuộc đời mình thật rực rỡ, thật sâu sắc, bất chấp những cái nhìn đầy định kiến ngoài kia. Bởi vì bạn sống cho chính bạn, chứ không phải để trở thành sản phẩm trong cái nhìn của người khác. Sống trọn vẹn, sống chân thành, đó mới là món quà lớn nhất mà bạn có thể trao cho chính mình. Trong kiếp nhân sinh ngắn ngủi này, cái ngu tiếp theo nghĩ rằng có tiền là có tất cả. Trong hành trình làm người, có lẽ một trong những ngộ nhận sâu sắc và phổ biến nhất chính là tin rằng chỉ cần có tiền thì sẽ có tất cả. Người ta lao vào kiếm tiền như một cơn say, đánh đổi thời gian, sức khỏe, gia đình, tuổi trẻ, thậm chí cả lương tâm để đổi lấy những con số ngày càng dài hơn trong tài khoản ngân hàng. Người ta tin rằng có tiền thì sẽ mua được hạnh phúc, có tiền thì sẽ có địa vị, danh tiếng, có tiền thì sẽ khiến người khác nể phục, yêu thương. Nhưng rồi, đến một lúc nào đó, khi đêm buông xuống, khi thân thể rã rời, khi lòng trống rỗng, họ mới giật mình nhận ra có những thứ tiền không mua nổi. Có những điều dù có chất đống vàng bạc cũng chẳng thể nào đổi lấy được. Tiền có thể mua được giường nệm êm ái, nhưng không thể mua được giấc ngủ bình an. Tiền có thể mua được thuốc men, nhưng không thể mua được sức khỏe. Tiền có thể mua được những bữa tiệc linh đình, nhưng không thể mua được sự vui vẻ chân thành. Tiền có thể mua được kẻ a vua, nịnh hót, nhưng không thể mua được tình yêu thật lòng, lòng trung thành bất diệt. Có những kẻ khi trong tay còn đầy quyền lực và tiền bạc thì vây quanh họ là biết bao người xu nịnh, bợ đỡ. Nhưng khi tài sản hao mòn, khi quyền thế mất đi, thì cũng chính những người ấy là kẻ đầu tiên quay lưng, phũ phàng như chưa từng quen biết. Có những người vì quá tin vào sức mạnh đồng tiền mà đánh mất những mối quan hệ chân thành, đánh mất những giây phút yên bình hiếm hoi của cuộc sống. Để rồi sau cùng, khi mọi thứ tan biến, họ mới nhận ra mình đã tự biến thành kẻ nghèo nàn nhất, nghèo tình thương, nghèo niềm tin, nghèo những phút giây hạnh phúc thật sự. Phật dạy, tài sản không thể cứu con người khỏi già, bệnh và chết. Bởi vì tiền bạc chỉ là phương tiện, không phải cứu cánh. Tiền chỉ có giá trị khi được sử dụng đúng mục đích, khi biết dùng nó để gieo trồng phước lành, làm việc thiện, chia sẻ, nâng đỡ người khác. Tiền sẽ trở thành gánh nặng, thành tai họa khi con người xem nó là tất cả, sẵn sàng chà đạp lên đạo đức, lên tình người để thỏa mãn lòng tham vô đáy của mình. Cái ngu lớn nhất là ngộ nhận rằng giàu có vật chất đồng nghĩa với giàu có tâm hồn. Sự thật thì ngược lại, một tâm hồn càng trống rỗng, càng thiếu bình an thì càng tìm kiếm sự lấp đầy bằng vật chất bên ngoài. Nhưng vật chất không bao giờ đủ cho một cái tâm tham lam vô độ. Càng có nhiều, càng thấy thiếu. Càng sở hữu, càng lo sợ mất mát. Càng bám víu, càng bất an, càng đau khổ. Có những tỷ phú thế giới sở hữu khối tài sản khổng lồ nhưng vẫn rơi vào trầm cảm, vẫn kết thúc đời mình trong cô độc. Có những kẻ quyền quý, tiền chất cao như núi, nhưng mỗi ngày sống trong nỗi sợ hãi, trong sự hoài nghi và cô đơn tột cùng. Bởi vì hạnh phúc không đến từ số dư tài khoản, mà đến từ sự an yên trong tâm hồn. Hạnh phúc là khi bạn biết đủ. Hạnh phúc là khi bạn biết trân trọng những gì mình đang có, thay vì chạy theo những thứ chưa thuộc về mình. Hạnh phúc là khi bạn có những người thân yêu bên cạnh, có sức khỏe để đi đây đi đó, có trái tim ấm áp để yêu thương và được yêu thương. Người khôn ngoan không phủ nhận giá trị của đồng tiền, nhưng họ hiểu rằng tiền chỉ là công cụ phục vụ cuộc sống, không phải mục đích sống. Họ kiếm tiền bằng đôi tay chân chính, bằng khối óc minh triết
và dùng tiền để làm giàu cho cả đời sống vật chất lẫn tinh thần. Họ không để đồng tiền biến mình thành nô lệ. Họ không bán rẻ nhân phẩm, lương tâm chỉ vì tiền bạc. Tiền bạc là phù vân, là tạm bợ. Thân mạng này còn mong manh, huống gì tài sản. Chỉ cần một biến cố, một cơn bạo bệnh, một lần tai họa, tất cả những gì gom góp cả đời cũng có thể tan thành mây khói. Vậy nên đừng ngu dại mà đánh đổi cả đời mình chỉ để chất chồng tài sản. Hãy sống sao để mỗi ngày trôi qua, dù có giàu hay nghèo, bạn vẫn cảm thấy trái tim mình ấm áp, nhẹ nhàng. Hãy dùng đồng tiền như người làm chủ, không phải như kẻ bị điều khiển. Và nhớ rằng, giá trị đích thực của đời người không đo bằng số tiền kiếm được, mà đo bằng số trái tim bạn chạm đến, số nụ cười bạn trao đi, và sự bình an bạn giữ được trong từng hơi thở cuối cùng. Và cái ngu cuối cùng là nghĩ mình là trung tâm của vũ trụ. Trong cuộc đời này, có một loại ngộ nhận cực kỳ nguy hiểm, đó là tin rằng mình là trung tâm của thế giới. Cứ ngỡ rằng mọi việc xảy ra đều liên quan đến mình. Ai đó cười cũng nghĩ là đang cười mình, ai đó buồn cũng tưởng vì mình mà buồn. Sống trong cái tôi phình to như bong bóng ấy, con người dần trở nên mù lòa trước sự thật, đánh mất khả năng cảm nhận thế giới một cách khách quan, khiêm nhường. Người nghĩ mình là trung tâm, thường hay tự ái, dễ giận, dễ tổn thương. Một lời nói vu vơ của người khác cũng đủ để họ suy diễn thành cả một câu chuyện đau lòng. Một hành động vô tình cũng khiến họ cảm thấy bị xúc phạm. Họ sống trong một thế giới nội tâm hỗn loạn, lúc nào cũng như đi trên mặt băng mỏng, chỉ chờ sụp đổ vì sự tự trọng mong manh thái quá. Người nghĩ mình là trung tâm, thường muốn người khác phải đối xử đặc biệt, phải công nhận, phải khen ngợi mình. Nếu không được như ý, họ cảm thấy bị coi thường, cảm thấy thế giới này bất công. Họ đánh mất sự hồn nhiên, đánh mất khả năng sẻ chia thật lòng, vì lúc nào cũng ngầm đặt mình lên cao hơn người khác. Họ sống trong ảo tưởng về giá trị bản thân, không nhìn thấy sự khiêm tốn mới là nền tảng của trí tuệ. Đức Phật từng dạy, trong vũ trụ này không có ai là trung tâm. Mọi thứ nương tựa lẫn nhau mà tồn tại. Một bông hoa không tự nhiên mà nở, nó cần ánh nắng, cần mưa, cần đất mẹ, cần ong bướm. Một con người cũng vậy, không tự nhiên mà có, mà lớn, mà thành tựu. Đằng sau mỗi chúng ta là cha mẹ, thầy cô, bạn bè, xã hội. Bao nhiêu yếu tố hợp lại mới tạo thành cuộc đời hôm nay. Hiểu được như vậy, con người mới biết cúi đầu trước cuộc đời, biết ơn trước từng cơ duyên nhỏ bé. Còn những ai nghĩ mình là trung tâm, chỉ chăm chăm vào cái tôi, thì dù thành công cỡ nào cũng sẽ cô độc, bởi thế giới này không xoay quanh riêng ai. Có những người thành đạt, nhưng vì kiêu ngạo, vì nghĩ rằng mình giỏi hơn, hay hơn, quan trọng hơn tất cả, nên đánh mất bạn bè, đánh mất cả những người thân yêu nhất. Có những người chỉ vì không chịu nổi một câu góp ý, một lời phê bình mà nổi giận, mà oán hận, mà tự tách mình ra khỏi dòng chảy cuộc đời. Họ tự đẩy mình vào một cái lồng vàng cô đơn, rồi lại trách cuộc đời lạnh lẽo, bạc bẽo. Nỗi khổ lớn nhất đời người là dính mắc vào cái tôi, bám víu vào hình ảnh bản thân, bám víu vào danh dự, vào thành tựu, vào sự ngưỡng mộ của người đời. Tất cả những thứ đó chỉ như bong bóng xà phòng, đẹp đẽ nhưng mong manh. Chỉ cần một cơn gió nhẹ thổi qua, mọi thứ tan biến, để lại trong lòng người ôm giữ nó một nỗi trống rỗng mênh mông. Người trí không cần ai phải công nhận là trung tâm. Người trí biết mình chỉ là một hạt bụi nhỏ giữa vũ trụ mênh mông, nên sống khiêm nhường, biết lắng nghe, biết học hỏi từ mọi người. Họ không tự cao, cũng không tự ti, không kèn cựa, cũng không tranh giành, bởi họ hiểu mỗi người đều đang trên hành trình riêng, chẳng ai hơn ai, chẳng ai thua ai. Cái ngu lớn nhất là sống cả đời để cố gắng chứng minh mình đặc biệt, trong khi điều tuyệt vời nhất lại là biết rằng mình bình thường, và bình thường cũng đủ để hạnh phúc. Biết mình nhỏ bé giữa cuộc đời rộng lớn, con người mới có thể buông bỏ những gánh nặng vô hình, mới có thể mở lòng đón nhận mọi điều đến đi như gió thoảng. Biết mình không phải trung tâm, mới thực sự kết nối được với thế giới bằng trái tim trọn vẹn và chân thành. Vậy nên, nếu một ngày nào đó bạn cảm thấy tổn thương,
vì ai đó quên mất sự hiện diện của mình, hãy mỉm cười và nhớ rằng thế giới này không phải được sinh ra để phục vụ cho cảm xúc của riêng bạn. Vũ trụ vận hành theo cách riêng của nó, bất chấp chúng ta có tồn tại hay không. Và điều duy nhất chúng ta có thể làm là sống một cách đẹp đẽ nhất trong khoảnh khắc ngắn ngủi được hiện hữu nơi cõi đời này. Không phải bằng sự khoa trương, không phải bằng cái tôi phình to, mà bằng một trái tim biết yêu thương, biết khiêm cung, biết tan hòa vào sự bao la của đất trời. Chỉ khi ấy, bạn mới thực sự tự do. Chỉ khi ấy, bạn mới thực sự bình yên. Cuối cùng, sau khi đã đi qua năm cái ngu thường gặp trong đời, hẳn mỗi người trong chúng ta đều thấp thoáng thấy bóng dáng mình đâu đó. Có thể đôi lúc ta đã từng lỡ lời mà làm mất lòng người khác, có thể đã từng nóng vội mà đánh mất cơ hội, có thể đã từng kiêu căng mà tự đẩy mình vào cô độc, hay cũng có thể từng quá tin tưởng sai người, quá mê đắm hư vinh mà rơi vào khổ lụy. Nhưng xin đừng vì thế mà tự trách, cũng đừng vì thế mà buồn. Bởi nhận ra cái sai chính là bước đầu của trí tuệ. Thấy được mình từng ngu chính là đang trên đường sáng. Cổ nhân có câu: người biết mình ngu ấy là bậc trí, người tưởng mình trí ấy mới thật ngu. Cho nên điều quý giá nhất không phải là chưa từng vấp ngã, mà là biết đứng dậy sau mỗi lần sai lầm. Không phải chưa từng mù quáng, mà là biết tự mình tháo gỡ những lớp màn vô minh để bước ra ánh sáng. Hãy nhớ rằng cuộc đời giống như một dòng sông. Nước có lúc trong, lúc đục, người có lúc sáng, lúc mê, nhưng dòng sông vẫn chảy về biển cả. Và con người nếu biết sửa mình cũng có thể bước tới một tương lai rộng mở, an nhiên và phúc hậu. Hãy xem 5 cái ngu mà cổ nhân dạy không phải là bản án cuộc đời, mà là những cột mốc trên hành trình trưởng thành. Ai tránh được, ai vượt qua được thì phúc báo tự nhiên tới, giống như hoa tự nở khi xuân về. Mỗi ngày chúng ta chỉ cần sống một chút tỉnh thức hơn hôm qua. Mỗi ngày chỉ cần bớt một chút ngu si, thêm một chút từ bi, thêm một chút trí tuệ, thì đời này nhất định sẽ nhẹ nhàng hơn, đẹp đẽ hơn và viên mãn hơn. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng tôi tới phút cuối. Chúc bạn luôn giữ được sự sáng suốt giữa dòng đời nhiều mê, hoặc chúc bạn biết tránh khỏi những điều dại dột nhỏ bé để mở ra một kiếp người lớn lao, an lạc và đầy phúc báu. Hẹn gặp lại bạn trong những hành trình tỉnh thức tiếp theo.